Hello, xin chào tất cả mọi người, xin chào các bạn thấy gì không? Đây là Yamaha Genos, Yamaha Genos Black Friday nha các bạn, Black Friday. Hôm nay mình đã giới thiệu cho các bạn trong mấy video kỳ trước Yamaha Genos mà mình đã đi coi, thì hôm nay có cơ hội duy nhất, tại vì mấy người trong tiệm Espace Clavier này quen biết với mình từ lâu và đã ưu tiên dành cho mình cái Yamaha Genos đầu tiên tới tại thành phố Bordeaux, tại tiệm Espace Clavier, và họ đã bán giùm mình cái Tyros 5 mà mình có cái đàn cũ ở đây. Như các bạn thấy, mình phải chuẩn bị cái đàn Tyros 5 để được bán đi và thay thế bằng cái Yamaha Genos. Mình rất là vui tại vì Yamaha Genos này nó mới ra, và thật là may mắn, và họ cũng rất là dễ thương và tử tế với mình. Cái đàn Tyros này đời cũ, nhưng mà các bạn thấy nó đây là 22 kg. 22 kg nó nhỏ hơn, tức là nó có 61 nốt mà cái đàn Genos này nó tới 76 nốt. Nhưng mà nó lại 21 kg, nó lại nhẹ hơn, nó dài hơn, nó có nhiều cái nốt hơn mà nó lại nhẹ hơn. Vậy là rất là kỳ. Nhưng mà thôi, cũng tốt chứ không sao. Bây giờ mình phải sửa soạn cái đàn Yamaha Tyros 5 của mình, cái đàn cũ của mình đã có từ hơn 4 năm. 4 năm mình đã có cái đàn Tyros 5 này, có rất là nhiều cái điệu và những cái tiếng mình đã cài vô cái đàn này không biết bao nhiêu. Thành ra cái người mua cái này đó thì mình sẽ để lại cho họ hết, mình không có bôi gì hết, thành ra họ chắc là họ rất là vui mừng. Và có cái cặp loa luôn, với lại cái ampli của cái Yamaha luôn, nó đi theo cái Tyros 5. Và cái cặp loa của cái Genos thì nó chưa tới, tại vì nó mới quá, thành ra họ chưa có về kịp, thành ra họ về cái Genos. Mình rất là vui, tại vì cái Genos này là đầu tiên tới vùng Bordeaux và trong cái tiệm Espace Clavier, và họ đã ưu tiên dành cho mình. Bây giờ mình vô thùng cái Yamaha Tyros 5. Đây là cái cơ hội các bạn sẽ thấy cơ hội rất là hiếm, tại các bạn sẽ thấy cái Tyros 5 nằm chung với lại cái Genos chung trong nhà mình. Nhưng mà cái Tyros 5 này sẽ được đi về một căn nhà của một người chủ nhân khác. Ôi thôi, sao mà đau lòng quá như vậy. Đó thì bây giờ mình để nó vô hộp thì mình thấy nó cũng hơi buồn sao, tại vì từ hơi 4 năm nay nó cũng theo mình, và nó không biết bao nhiêu bản nhạc, không biết bao nhiêu âm nhạc đờn với cái đàn này. Và các bạn thấy nó 4 năm rồi nhưng mà nó cũng vẫn như còn mới. Thôi buồn quá. Nhưng mà không sao, thôi bây giờ có cái Genos mới ha, để bây giờ thành ra làm cái video này cũng như là khui thùng đập hộp luôn cho các bạn xem ha. Các bạn từ xa gần ở bên mấy nước khác hay gì đó thì kiểu nhiều bạn thích âm nhạc đó thì cũng biết mấy cái đàn này, và các bạn nào cũng tò mò cũng không có biết nó có cái gì, thì trong cái thùng Genos này mình đã mở ra cho các bạn xem. Và thì đàn thử, nhưng mà mình không có nhiều thì giờ, tại vì bây giờ là tối rồi, thành ra mình sẽ đàn, và tự nhiên có cái bài nó nảy ra trong cái đầu, và sẽ đàn cho các bạn một khúc, cho các bạn ưu tiên nghe một cái bản nhạc sáng tác nữa. Và sau đó thì mình sẽ làm một cái video để kêu bằng giới thiệu cái đàn này với những cái tiếng của nó, và những cái khúc nhạc nhiều khúc nhạc mình sáng tác sau này sẽ làm trong cái video thứ hai ha. Thì trong video này thì mình chỉ giới thiệu và mình khui thùng, mình đập hộp của cái đàn này thôi. Rất là đẹp các bạn, cái đàn này rất là đẹp. Tyros 5 thì nó màu bạc, nó màu hơi sáng, còn cái này thì nó màu đen. Thành ra mình thích cái màu đen hơn, tại vì nó không có chói mắt. Không có chói mắt, tại vì đi đàn cái đàn đó khỏi cần đeo mắt kiến mát. Nói chơi chứ màu đen thì nó thấy đẹp hơn, tại vì hồi trước cái dòng Tyros nó luôn nó làm màu trắng, màu bạc á, màu đó. Bây giờ mình mở ra cho các bạn xem cái Genos đã đặt được lên ở trên một cái Yamaha khác của mình đang nằm ở dưới. Và cái màn hình này bằng màu ha, mà màn hình này màn hình cảm ứng, rất là cái bằng icon tactile đó,
là đây là lần đầu hãng Yamaha làm trên một cái arrangeur professional của họ mà một cái màn hình cảm ứng, tại vì mấy cái đó thì hãng cọt đã làm rồi, mà Yamaha thì hồi đó giờ họ chưa có làm cái đó, thì đây là lần đầu tiên. Và cái màn hình này nó rất là to các bạn, nó rất là to. Bây giờ mình có hai cái, trên là cái Genos, ở dưới là cái 970. Dặn lên cho các bạn xem đó, mấy cái nút bên này. Ok, dặn lên Genos. Rồi bây giờ mình giới thiệu và mình sẽ cho các bạn xem vòng cái đàn mới này. Và để cái con Kỳ Nhông của mình, ai mà theo dõi mình những cái bản nhạc mình sáng tác và mình đàn ở trên kênh của mình Cuộc Sống Bên Pháp đó, thì đã quen thuộc với cái con Kỳ Đà hay Kỳ Nhông, không biết Kỳ Đà hay Kỳ Nhông, không biết nó, cái con mà thường nè, thì nó là nằm trên mấy cái đàn của mình từ bấy lâu nay, rất là lâu, là nó thì thành ra để cho nó làm quen với cái đàn Genos này, tại vì nó sẽ nằm lên đây. Ok, bây giờ mình sửa soạn, mình có một cái bản nhạc nó nảy ra trong đầu, thành ra bây giờ mình sẽ đàn cho các bạn nghe một khúc, và cái video sau này, cái video kỳ 2 này mình sẽ giới thiệu những cái khúc nhỏ, mình cái ngắn để các bạn nghe cái tiếng của cái Genos này, và giới thiệu cho các bạn ưu tiên nghe những cái bản nhạc mình sáng tác ra, đã sáng tác rồi hay đang sáng tác, hay những cái khúc nhạc, nhiều khúc nhạc lắm, thành ra mình sẽ làm cái video sau, tại vì video này hết thì giờ rồi. Ok, thì giờ các bạn thấy nó màu hình cảm ứng rồi, và nó màu rất là đẹp nha các bạn. Bây giờ thì cái này cũng quen thôi, không có cần đọc coi phải làm sao, tại vì nó cũng giống như cái Tyros 5 vậy đó, nhưng mà nó thấy nó chắc hơn nhiều, nó chắc hơn và nó đẹp hơn, và nó nhẹ hơn, nó nhẹ hơn. Đó, cái này là hai cái máy thường của mình và con Kỳ Nhông của mình đó, các bạn thấy đẹp không? Nghe âm thanh thì rất là, nhưng mà mình chưa có cái loa, thì sắp sửa về rồi, thì chừng nào về thì gắn vô sau, nhưng mà bây giờ nghe gắm vô ampli thường hay là nghe vào cái cast cũng được ha. Rồi bây giờ xin giới thiệu với các bạn một đoạn ngắn của một cái bản nhạc mình mới sáng tác ra trên cái đàn Yamaha Genos lần đầu tiên tới thành phố Bordeaux này, và mình sẽ đàn cho các bạn trên cái đàn mới này một đoạn ngắn của bản nhạc này. Xin chào các bạn.